Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Phúc PR. Mình xin tự giới thiệu, mình là Phúc. Nếu các bạn thấy kênh của mình hay thì hãy nhấn nút đăng ký để được xem những video mới nhất. Trong bài này chúng ta sẽ tìm hiểu cách tạo kiểu với thẻ HTML và tạo kiểu với Paintable String. Đối với thẻ HTML thì khi trong một đoạn string nhưng lại yêu cầu định dạng nhiều thể loại màu sắc khác nhau. Ví dụ ở đoạn này thì chúng ta cần in đậm, nhưng đoạn sau thì chúng ta cần in nghiêng. Thì các bạn có thể sử dụng các thẻ trong HTML để biểu thị việc này ở trong file HTML. Các thẻ chúng ta thường gặp thì có in đậm là B, in nghiêng là Y, gạch chân là U. Đối với cách truy xuất thì đối với file HTML thì chúng ta chỉ cần sử dụng a.string. Đối với file Kotlin thì sử dụng settest. Bạn có thể tạo kiểu string một cách linh động với các thẻ HTML trong file string.html. Vậy bây giờ nếu bạn muốn tạo y chang như vậy, nhưng đối với code trên Java hoặc Kotlin thì phải làm sao? Thì Paintable String sẽ giúp bạn làm điều đó. Bây giờ chúng ta sẽ có một đoạn string như sau. Sau đó chúng ta sẽ truy xuất và tạo kiểu cho đoạn test đó.